Iran công bố video phóng tên lửa nhằm vào tàu chiến Mỹ. Iran đấu hỏa lực dữ dội trên eo biển Hormuz. Tàu dầu của Trung Quốc bị tấn công. Giao tranh bùng phát trở lại. Mỹ tấn công loạt mục tiêu quân sự ở Iran. Lý do bất ngờ vì sao Iran cứ nhằm tấn công vào UAE. Tất cả tin tức với những thông tin đầy bất ngờ khác sẽ có ngay sau đây, đừng bỏ lỡ. Căng thẳng Hormuz bùng nổ, Iran tuyên bố gây thiệt hại nặng cho tàu chiến Mỹ. Truyền thông Iran vừa công bố video khẳng định lực lượng IRC đã gây thiệt hại đáng kể cho các tàu khu trục Mỹ trong cuộc đối đầu dữ dội tại eo biển Hormuz tối ngày 7 tháng 5. Tehran cho biết đã sử dụng tên lửa chống hạm, UAV cảm tử và tàu tấn công nhanh để tập kích trực diện các chiến hạm Mỹ, buộc 3 tàu khu trục phải rút khỏi khu vực. Iran tuyên bố chiến dịch được tiến hành nhằm đáp trả việc Mỹ tấn công một tàu chở dầu Iran gần cảng Jes và đưa tàu chiến áp sát Hormuz bất chấp cảnh báo từ Tehran. IRC nhấn mạnh các cuộc trinh sát sau trận đánh cho thấy phía Mỹ đã chịu thiệt hại đáng kể. Tuy nhiên, Washington lập tức bác bỏ toàn bộ cáo buộc. Tổng thống Donald Trump khẳng định 3 tàu khu trục Mỹ đã đánh chặn thành công toàn bộ tên lửa, UAV và tàu tấn công của Iran mà không hề bị tổn thất. Các tên lửa bị bắn hạ dễ dàng, UAV bị thiêu rụi trên không và rơi xuống biển, ông Trump viết trên Truth Social. Theo phía Mỹ, 3 chiến hạm tham chiến gồm USS Houston, USS Rafael Peralta và USS Mason đều thuộc lớp khu trục Arleigh với hệ thống phòng thủ hiện đại như là Standard Missile, Sparrow và pháo Phalanx IBS. Hai bên hiện đưa ra những tuyên bố hoàn toàn trái ngược về kết quả trận đối đầu trên eo biển Hormuz, làm dấy lên lo ngại căng thẳng Mỹ-Iran có thể tiếp tục leo thang nguy hiểm trong những ngày tới. Iran đấu hỏa lực dữ dội trên eo biển Hormuz. Căng thẳng giữa Mỹ và Iran tiếp tục leo thang nguy hiểm khi hai bên đồng loạt cáo buộc nhau vi phạm lệnh ngừng bắn sau cuộc đấu hỏa lực mới nhất trên eo biển Hormuz, tuyến hàng hải chiến lược quan trọng bậc nhất thế giới. Bộ Tư lệnh Trung tâm Khatem al-Anbiya của Iran ngày 7 tháng 5 tuyên bố Washington đã mở các đợt tấn công nhằm vào tàu hàng và tàu chở dầu Iran hoạt động gần eo biển Hormuz. Tehran cho biết một tàu chở dầu di chuyển từ vùng biển gần Jes và một tàu khác gần khu vực đối diện cảng Fujairah của UAE đã trở thành mục tiêu của Mỹ. Iran còn cáo buộc Washington phối hợp với một số quốc gia trong khu vực tiến hành các đòn đánh vào nhiều địa điểm ở miền nam Iran. Lực lượng Iran đã lập tức đáp trả bằng cách tấn công các tàu quân sự Mỹ, phía Tehran tuyên bố. Trong khi đó, Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ xác nhận các tàu khu trục USS Houston, USS Rafael Peralta và USS Mason đã bị Iran tập kích bằng tên lửa, UAV cùng xuồng cao tốc khi di chuyển qua eo Hormuz để tiến vào vịnh Oman. Theo phía Mỹ, toàn bộ các mối đe dọa đang tiếp cận đã bị đánh chặn thành công. CENTCOM đồng thời tiến hành các đợt không kích nhằm vào nhiều mục tiêu quân sự Iran, bao gồm bệ phóng tên lửa, cơ sở điều khiển UAV, trung tâm chỉ huy cùng các hệ thống trinh sát và tình báo. Washington khẳng định không có tàu chiến hay khí tài nào bị phá hủy, đồng thời cáo buộc Tehran thực hiện hành động thù địch vô cớ. Dù nhấn mạnh chưa muốn đẩy xung đột vượt tầm kiểm soát, Mỹ tuyên bố vẫn duy trì trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao nhất trong khu vực. Trong cuộc điện đàm với ABC News, Tổng thống Donald Trump mô tả các đòn không kích mới nhất chỉ là một cú chạm nhẹ, nhưng cảnh báo Mỹ có thể tiếp tục ra tay mạnh hơn nếu Iran không nhanh chóng đạt thỏa thuận với Washington. Nếu họ không ký thỏa thuận thật nhanh, chúng tôi sẽ hành động mạnh hơn và quyết liệt hơn rất nhiều, ông Trump viết trên Truth Social. Đây đã là lần đối đầu quân sự tiếp theo kể từ khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực hôm 8 tháng 4. Trước đó, Mỹ tuyên bố đã phá hủy nhiều xuồng cao tốc Iran và đánh chặn tên lửa hành trình UAV trong chiến dịch bảo vệ hoạt động hàng hải tại Hormuz, nhưng Tehran bác bỏ hoàn toàn thông tin này. Giới quan sát nhận định tình hình hiện tại đang cực kỳ mong manh khi cả Mỹ và Iran đều giữ lập trường cứng rắn, trong lúc eo biển Hormuz tiếp tục trở thành điểm nóng có nguy cơ bùng phát xung đột quân sự quy mô lớn bất cứ lúc nào. Tàu dầu Trung Quốc bị tấn công gần Hormuz, thông điệp gây chú ý. Một tàu chở sản phẩm dầu mỏ cỡ lớn thuộc sở hữu của công ty vận tải biển Trung Quốc đã bị tấn công gần cảng Algiers của UAE, ngay cửa ngõ eo biển Hormuz, trong bối cảnh căng thẳng Trung Đông tiếp tục leo thang nguy hiểm. Theo Business Standard, dẫn nguồn từ hãng truyền thông Trung Quốc Caixin, vụ việc xảy ra hôm 4 tháng 5 sau cuộc tấn công. Khoang tàu bốc cháy dữ dội và trên thân tàu xuất hiện dòng chữ lớn China Honor and Growth, chủ tàu và thủy thủ đoàn Trung Quốc, khiến vụ việc nhanh chóng thu hút sự chú ý quốc tế. Một nguồn tin am hiểu sự việc tại công ty chủ quản cho biết đây là lần đầu tiên một tàu chở dầu của Trung Quốc bị tấn công kể từ khi eo biển Hormuz rơi vào khủng hoảng. Người này mô tả sự việc là rất khó chấp nhận về mặt tâm lý. Cho đến nay, danh tính chính xác của chủ tàu, tình trạng thương vong của thủy thủ đoàn cũng như mức độ thiệt hại vẫn chưa được công bố. Tuy nhiên, các nguồn tin an ninh hàng hải nhận định con tàu nhiều khả năng là GV Innovation, tàu chở dầu và hóa chất treo cờ quần đảo Malaysia. Trong ngày xảy ra vụ việc, con tàu đã phát tín hiệu khẩn cấp cho các tàu xung quanh về việc bong tàu bốc cháy sau vụ tấn công. Đây được xem là dấu hiệu cho thấy tình hình an ninh trên eo biển Hormuz đang trở nên đặc biệt nghiêm trọng. Theo Caixin, kể từ sau các cuộc không kích của Mỹ và Israel nhằm vào Iran hồi tháng 2, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRC đã liên tục tấn công tàu thương mại của nhiều quốc gia hoạt động trong khu vực. Báo cáo cũng nhắc lại vụ một tàu của hãng vận tải biển màu CGM của Pháp từng bị tấn công theo cách tương tự. Tuy nhiên,
Đến nay vẫn chưa có bên nào chính thức nhận trách nhiệm về vụ tấn công tàu dầu Trung Quốc. Reuters cho biết Bộ Ngoại giao Trung Quốc hiện chưa đưa ra bình luận về sự việc. Trong bối cảnh hàng trăm con tàu cùng khoảng 20.000 thủy thủ vẫn đang mắc kẹt tại vùng vịnh, nhiều chuyên gia cảnh báo hoạt động lưu thông qua eo biển Hormuz gần như đã rơi vào trạng thái tê liệt. Việc tàu Trung Quốc bị tấn công trực tiếp đang làm dấy lên lo ngại rằng cuộc khủng hoảng tại tuyến vận chuyển dầu thô quan trọng nhất thế giới có thể còn kéo dài và nguy hiểm hơn trong thời gian tới. Giao tranh bùng phát trở lại, Mỹ tấn công loạt mục tiêu quân sự ở Iran. Căng thẳng Mỹ-Iran tiếp tục leo thang nguy hiểm khi các cuộc giao tranh mới đã bùng phát trở lại, làm dấy lên nghi ngờ về tương lai của thỏa thuận ngừng bắn, vốn đã rất mong manh trong suốt tháng 4 vừa qua. Quân đội Iran ngày 7 tháng 5 cáo buộc Washington vi phạm lệnh ngừng bắn sau khi nhắm mục tiêu vào một tàu chở dầu Iran cùng một tàu khác đang di chuyển vào eo biển Hormuz. Tehran cho rằng đây là hành động gây hấn trực tiếp và khẳng định lực lượng Iran đã có phản ứng đáp trả ngay lập tức. Trong khi đó, Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ tuyên bố quân đội Mỹ chỉ hành động để tự vệ sau khi các tàu khu trục của Hải quân Mỹ bị Iran tấn công vô cớ khi đi qua eo biển Hormuz. Theo phía Mỹ, hàng loạt mục tiêu quân sự của Iran đã bị không kích nhằm vô hiệu hóa các lực lượng đứng sau các vụ tập kích tàu chiến Mỹ. CENTCOM cho biết các đợt tấn công nhắm vào nhiều địa điểm phóng tên lửa và UAV, trung tâm chỉ huy kiểm soát cùng các cơ sở tình báo, giám sát và trinh sát của Iran. Một quan chức Mỹ tiết lộ với CNN rằng các cuộc không kích đã diễn ra tại nhiều khu vực chiến lược, bao gồm Bandar Abbas và đảo Qasem. Truyền thông Iran sau đó xác nhận hệ thống phòng không đã được kích hoạt tại Tehran trong bối cảnh nguy cơ xung đột lan rộng. Người phát ngôn quân đội Iran cáo buộc các đòn không kích của Mỹ đã nhằm vào nhiều khu vực dân sự dọc bờ biển đảo Qasem, Bandar Khamir và Sirik. Tehran tuyên bố đã đáp trả bằng hành động tương xứng, trong đó lực lượng Iran tấn công các tàu quân sự Mỹ hoạt động ở phía đông eo biển Hormuz và phía nam cảng Chabab. Các cuộc đụng độ mới nhất xảy ra đúng thời điểm Washington đang chờ phản hồi chính thức từ Iran về đề xuất mới nhằm chấm dứt giao tranh giữa hai bên. Theo các nguồn tin và quan chức liên quan, đề xuất này bao gồm 3 giai đoạn: chính thức chấm dứt chiến sự, giải quyết khủng hoảng tại eo biển Hormuz và bắt đầu 30 ngày đàm phán hướng tới một thỏa thuận rộng hơn. Tuy nhiên, Tehran cho biết vẫn chưa đưa ra quyết định cuối cùng. Đáng chú ý, đề xuất hiện tại vẫn chưa giải quyết được hai yêu cầu quan trọng nhất từ phía Mỹ là Iran phải đình chỉ chương trình hạt nhân và mở lại hoàn toàn hoạt động hàng hải qua eo biển Hormuz. Giới quan sát nhận định tình hình hiện nay đang ở giai đoạn cực kỳ nhạy cảm, khi chỉ cần một cuộc tấn công lớn hơn cũng có thể khiến toàn bộ lệnh ngừng bắn sụp đổ và kéo khu vực Trung Đông vào vòng xoáy xung đột mới. Tính toán của Iran khi tập kích cơ sở năng lượng UAE là gì? Sau gần một tháng yên bình nhờ lệnh ngừng bắn Mỹ-Iran, hôm 4 tháng 5, UAE đã đánh chặn thành công 15 tên lửa và 4 thiết bị bay không người lái được phóng lên từ lãnh thổ Iran. Nhưng ít nhất một drone đã đánh trúng khu công nghiệp dầu mỏ Fujairah. Cảng này nằm trên vịnh Oman, phía ngoài eo biển Hormuz và là điểm cuối của đường ống dẫn dầu Hafsen. Đường ống này là chìa khóa quan trọng cho phép UAE vận chuyển trực tiếp một phần dầu thô khai thác từ các mỏ ra bờ biển để xuất khẩu mà không cần đưa tàu chở dầu đi qua Hormuz. Mục tiêu của Iran khi tung đòn tập kích vào Fujairah là đặt các kênh xuất khẩu dầu thay thế của UAE vào tình trạng nguy hiểm, duy trì giá dầu ở mức cao và chặn đứng mọi ý định bình thường hóa tình hình.